Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn thêm một món ăn nữa cũng rất là quen thuộc và gần gũi với mỗi bữa cơm gia đình. Đó là món ếch xào xả nghệ. Để làm được món ếch xào xả nghệ, các bạn chuẩn bị cho mình các nguyên liệu. Ở đây là 1 kg ếch. Mình mua về mình đã sơ chế thật là sạch rồi. Cũng như là các gia vị nêm nếm cần thiết khác như là nước mắm, đường, muối, hạt nêm, bột ngọt và bột nghệ, cũng như là sả và ớt băm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món ếch xào xả nghệ này nhé. Đầu tiên ếch các bạn sẽ chặt riêng đùi. Rồi đối với cái phần thân ếch, đây là cái phần sống lưng ếch thì các bạn sẽ băm. Nếu như quá to các bạn sẽ chặt đôi. Ở đây mình có 4 cây sả băm nhuyễn, 1 cái ớt sừng băm nhuyễn. Nếu như ai ăn cay được thì các bạn thay thế bằng ớt hiểm nha. Ớt sừng thì chỉ hơi the chứ nó không cay, trẻ nhỏ vẫn có thể ăn được. Và đây là 3 tép tỏi băm nhuyễn. Bắt chảo lên bếp, cho vào đây 3 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu đã bắt đầu nóng, các bạn cho 1/2 sả băm vào. 1/2 còn lại các bạn sẽ để lại nha. Cho 1/2 ớt băm luôn nha các bạn. Rồi cho hết tỏi băm vào. Sả bắt đầu vàng và thơm thì các bạn sẽ cho ớt vào. Trời cũng hơi tối rồi nên nhìn nó cũng không rõ lắm. Rồi ếch đã bắt đầu săn lại. Bây giờ các bạn nêm gia vị để mức lửa nhỏ nha. Cho vào đây 1 muỗng canh vung đường, nửa muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê hạt nêm. Cho vào đây 4 muỗng canh nước mắm. Tiếp đến các bạn sẽ cho bột nghệ vào. Bây giờ mình cho vào đây 1 muỗng vung, 1 muỗng cà phê vung bột nghệ. Muỗng cà phê tức là cái muỗng nhỏ mình hay uống cà phê đó các bạn. Bột nghệ này mình tự làm các bạn ơi, cho nên là cái màu bột nghệ nó cũng sẽ rất là đẹp ha. Rồi giờ mình đảo qua một lần. Lúc này các bạn có thể là tăng mức lửa lớn một chút. Hôm nay mình cũng nấu không biết củi luôn nha các bạn. Rồi đây món ăn của mình ha. Rồi lúc này mình cũng đã hạ bớt lửa xuống một chút rồi, để giúp món ăn có màu sắc đẹp hơn. Thì ở đây mình có nước màu, mình cho đây là 1 muỗng canh. Đối với món ếch xào xả nghệ này á, mình không có cho nước nha các bạn. Màu sắc rất là đẹp luôn các bạn ơi, và rất là thơm luôn á. Dạo này trời hay mưa các bạn, cho nên là mình vào bếp á, mình làm những cái món ăn như thế này nè, sẽ rất là bắt cơm nha. Rồi nếu mà các bạn quan sát thì các bạn cũng thấy được là cái món ếch xào xả nghệ của mình á, nó đã gần cạn nước luôn rồi. Thì các bạn sẽ cho hết cái lượng sả băm cũng như là ớt băm còn lại vào luôn. Lý do mình phải cho vào như thế này á, thì mình vẫn giữ được cái hương vị đặc trưng của sả và nó không bị cháy khét. Đã nói là ếch xào xả nghệ cho nên là sả cũng như là nghệ nó cũng phải nhiều ha. Các bạn đảo sơ qua khoảng 3 phút nữa là các bạn tắt bếp được rồi. Quá ngon luôn.
Wow, đói bụng quá các bạn ơi. Ngoài trời thì đang mưa, ở trong nhà thì mình bên một cái bếp củi nấu thêm một cái chảo ếch xào xả nghệ. Quá ngon luôn các bạn. Nghe là thấy thèm rồi ha. Rồi mình mang ra ngoài trời cho nó sáng hơn một tí với các bạn. Giờ này cũng đã chiều tối rồi, cho nên là nó cũng không có rõ lắm. Rồi mình cũng đã làm xong món ếch xào xả nghệ các bạn. Khi nào mà các bạn tắt bếp rồi thì các bạn mới cho bột ngọt vào nha. Còn ai mà không thích ăn bột ngọt hoặc dị ứng với bột ngọt thì các bạn không cần cho vào. Rồi bây giờ mình sẽ cho ra đĩa và thưởng thức cho các bạn ơi. Rất là ngon luôn nha.